Chào mừng các bạn đến với kênh giao dịch chứng khoán cùng anh các Trading Bot. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu hành trình kiếm lời từ phái sinh có những cơ hội vàng và bẫy ngầm nào nhé. Chào anh chị và các bạn. Thì hôm nay muốn chia sẻ với anh chị một chủ đề rất là hấp dẫn, đó là phái sinh. Thì trong phái sinh nó có những cái cơ hội lớn lao nào, và đi kèm với đó là những cái rủi ro nào mình cần nên tránh. Anh Tâm, người đã có nhiều năm xây dựng chiến lược giao dịch phái sinh thực tế hiệu quả, sẽ chia sẻ cho anh chị cùng biết. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi vào phần chi tiết để thấy được sự hấp dẫn của phái sinh là ở chỗ nào và làm như thế nào để có khả năng kiếm tiền trên phái sinh. Ok, hôm nay Tâm và các anh chị sẽ cùng chinh phục thị trường phái sinh và các em xem thị trường phái sinh nó hấp dẫn như thế nào để mình tìm kiếm cơ hội trong đó. Nội dung hôm nay mình sẽ trình bày bao gồm 3 phần. Đó là phần thứ nhất, đó là phái sinh là gì và phái sinh có sự hấp dẫn như thế nào so với thị trường cơ sở. Phần thứ hai, đó là chiến lược giao dịch phái sinh và một cái quy trình như thế nào để tạo ra một cái chiến lược giao dịch phái sinh hiệu quả và có lời. Cái phần thứ ba, đó là giới thiệu về cái giải pháp hỗ trợ giao dịch phái sinh chủ động có tại các Trading Bot. Phần thứ nhất thì phái sinh là gì? Thì phái sinh tại thị trường Việt Nam thì nó đơn giản chỉ là giao dịch trên chỉ số tương lai của VN30. Thì mình dùng rõ hơn, đó là nếu mà bạn nghĩ sắp tới thị trường tốt, VN30 tăng, thì mình có thể là thực hiện mua chỉ số tương lai và mình chờ chỉ số tăng lên, sau đó mình chốt lời. Còn nếu mà mình sắp tới mà mình nghĩ là thị trường xấu thì bạn có thể bán trước, rồi sau đó là mình chờ thị trường giảm xuống, mình mua ngược trở lại ở vùng giá thấp, thì mình có thể là cũng có lời ở trong cái trường hợp thị trường giảm. Cái phần thứ hai, đó là mình sự hấp dẫn của thị trường phái sinh là như thế nào. Thì sự hấp dẫn thứ nhất đối với thị trường phái sinh đó là mình có khả năng kiếm lời cả trong thị trường tăng hoặc là kể cả trong thị trường giảm. Thì cái điểm đây là nó sẽ khác biệt so với thị trường cổ phiếu, là thị trường cổ phiếu thì mình gần như là chỉ có thể kiếm tiền trong thị trường tăng. Còn nếu mà như là trong hôm nay, trong 3 phiên gần đây thị trường giảm, thì gần như là mình rất ít cơ hội để kiếm được lời trong thị trường cổ phiếu. Nhưng mà riêng với thị trường phái sinh, nếu mà trong 3-4 phiên gần đây mình làm đúng, có thể là anh chị sẽ có thể là kiếm lời từ 10 đến 20% cái tài sản của mình. Rồi cái sự hấp dẫn thứ hai, đó là giao dịch tức thời. Có nghĩa là đối với thị trường cổ phiếu thì anh chị và các bạn sẽ cần phải chờ khoảng 2.5 ngày để hàng về, mình có thể quyền bán để mình chốt lời. Nhưng riêng với thị trường phái sinh thì anh chị có thể là nếu mình cảm thấy có lời, mình sẽ có quyền chốt lời ngay lập tức, không phải chờ đợi lời cái vấn đề gì hết. Sự hấp dẫn thứ ba, đó là đòn bẩy cao. Thì đòn bẩy ở trên phái sinh là khoảng 1 năm, thì nó sẽ cao hơn so với thị trường cổ phiếu. Ví dụ như đối với thị trường cổ phiếu, nếu mà mình vay margin thì đòn bẩy cũng là 1-2, nhưng riêng đối với đòn bẩy trong phái sinh là 1 năm. Thì mình giải thích rõ là đòn bẩy đây là không phải là nó không phải là margin, cho nên là bạn sẽ không bị tốn cái phí vay như cái sản phẩm margin. Mình sẽ đi qua cái chủ đề là chiến lược giao dịch phái sinh và cái quy trình để tạo ra một cái chiến lược giao dịch phái sinh hiệu quả. Đầu tiên là cái khung thời gian mà bạn cần phải xác nhận để bạn thực hiện cái giao dịch. Đối với giao dịch phái sinh thì khung thời gian có thể là bạn sẽ giao dịch từ 1 phút, 5 phút tới 1 giờ, tới có thể là nhiều ngày, tùy theo cái thói quen giao dịch cũng như là cái mức độ chấp nhận rủi ro của bạn để bạn quyết định cái khung thời gian nào bạn nên giao dịch với nó. Cái chủ đề thứ hai, đó là cái công cụ để xác định xu hướng VN30. Vì chúng ta đang kiếm lời trên cái xu hướng VN30, cho nên mình cần phải có những cái công cụ để xác định đúng được cái xu hướng tương lai của VN30 và mình giao dịch theo nó. Cái vấn đề thứ ba, đó là sau khi mình xác định được xu hướng thì chúng ta cần phải có được cái xử lý mở lệnh hiệu quả. Thì đối với xử lý mở lệnh hiệu quả, chúng ta cần phải có hai cái thứ mình cần quan tâm, đó là cái thời điểm để mình vào lệnh và cái phần trăm tài sản để vào lệnh. Thời điểm vào lệnh có nghĩa là chúng ta phải vào được ngay cái khúc mà gần cái thời điểm hình thành trend mạnh nhất,
và nó tiềm năng lợi nhuận nhất. Còn cái thời điểm mà nếu mà vào trước đó thì có khả năng là thị trường sẽ sideways đi ngược, làm cho chúng ta mất cái vị thế mà mình đã vào lệnh, làm chúng ta rất là dễ lỗ. Cái phần trăm vào lệnh có nghĩa là đối với những cái giao dịch mà mình thấy là tiềm năng lớn và có khả năng thành công nhiều thì chúng ta phải vào ở cái mức tài sản cao để mình có được cái lợi nhuận lớn. Còn đối với những cái giao dịch mà mình thấy là cái tiềm năng lợi nhuận thấp, hoặc là có khả năng là cái tỷ lệ thành công thấp, thì chúng ta phải vào ở mức cái tài sản vừa phải. Đối với xử lý thoát lệnh thì đây là cái thứ chính để quyết định cho chúng ta là giao dịch đó kết thúc là lời hoặc lỗ. Thì xử lý thoát lệnh nó sẽ bao gồm 3 nguyên tắc chính. Đó là cái yếu tố thứ nhất, đó là giới hạn lỗ tối đa. Thì đối với một giao dịch phái sinh thì nó rất là rủi ro và nó sẽ biến động rất là nhanh, cho nên là mình phải cần đặt ra cái giới hạn để mình cái giới hạn lỗ để bạn thoát ngay lập tức và không cần phải suy nghĩ hoặc là xem xét thêm các yếu tố nào nữa. Cái yếu tố thứ hai đó là chạm mục tiêu mình sẽ chốt lời. Thì tương tự như là cái vấn đề về giới hạn lỗ, thì khi mà chạm mục tiêu là mình sẽ nhanh chóng chốt lời để mình kết thúc cái giao dịch. Và cái điểm thứ ba đó là một cái điểm khó nhất trong vấn đề thoát lệnh, đó là khi mà các cái giao dịch của bạn nó không chạm tới cái điểm cắt lỗ, mà nó cũng không chạm tới cái mục tiêu target mà mình đã đặt ra, thì mình phải cần có những cái nguyên tắc nào để mình thoát ở giữa cái điểm đó, để mình có khả năng là vừa có lời, hoặc là đơn giản như là tối thiểu hóa những cái rủi ro mà mình gặp phải. Cái thứ năm là cái thứ cuối cùng để mình kiểm định cái chiến lược của mình, đó là các anh chị phải biết được là cái tỷ lệ thành công của cái tín hiệu của mình là như thế nào. Thì đương nhiên là tỷ lệ thành công càng lớn là càng tốt. Nếu mà 100% là tốt nhất. Và đương nhiên là thật sự trong quá trình mình giao dịch dài hạn thì cái tỷ lệ thành công của anh chị và các bạn hiệu quả nhất là nó sẽ đến từ khoảng 50 tới 60% là mức độ là rất là thành công. Còn cái điểm thứ hai mình cần quan tâm đối với một cái chiến lược giao dịch, đó là lợi nhuận bình quân của một tín hiệu. Thì đây là nghĩa là cái lợi nhuận hoặc là cái phần trăm cái số điểm mà mình có thể kiếm được trong một tín hiệu, thì nó sẽ càng cao và càng tốt. Khi mà nó cao thì có nghĩa là cái chi phí bạn bỏ ra nó sẽ thấp và cái lợi nhuận bạn mang lại có được nó sẽ là cao. Và những cái yếu tố khác mình cũng cần quan tâm trong quá trình kiểm chứng cái chiến lược giao dịch của mình, đó là cái rủi ro tối đa của mình khi mà gặp phải trong cái quá trình giao dịch, cũng như cái số lượng tín hiệu lời hoặc là lỗ liên tục mà trong cái thời điểm mà xấu nhất của mình gặp phải là như thế nào. Bây giờ mình sẽ qua các cái chủ đề kế tiếp, đó là các cái công cụ hỗ trợ cũng như là các cái sản phẩm mà có tại các trading bot. Thì hiện tại bây giờ là đối với giao dịch phái sinh, các trading bot sẽ cung cấp cho bạn hai cái sản phẩm chính. Đó là cái sản phẩm thứ nhất, đó là 3 cái chiến lược giao dịch phái sinh. Đó là hồi nãy mình sẽ có khả năng là giao dịch trên phái sinh trên 1 phút, 5 phút hoặc là khung thời gian giờ. Rồi cái sản phẩm thứ hai, đó là cái tiện ích quản lý giao dịch nhanh. Đó là trong quá trình giao dịch phái sinh thì chúng ta cần có đưa ra những cái quyết định nhanh hoặc là những cái thao tác nhanh. Thì các trading bot đã đưa cho các anh chị và các bạn 4 cái hệ thống chức năng để mình thực hiện nhanh chóng cái thao tác đơn giản, cái quy trình thực hiện lệnh của mình. Cái chức năng đầu tiên đó là chức năng golden. Thì trong quá trình mình giao dịch phái sinh thì có những thời điểm mình muốn ngay lập tức thoát khỏi thị trường hoặc là đóng các cái vị thế hiện tại bây giờ để chốt lời hoặc là tối thiểu hóa những cái rủi ro, thì chức năng này sẽ thực hiện cho bạn cái ý đồ đó một cách nhanh chóng sau một nút bấm. Cái chức năng thứ hai đó là mở và đóng vị thế nhanh. Thì đối với phái sinh, thời điểm nó là quyết định tất cả, cho nên là tại cái trading bot sẽ cung cấp cho anh chị và các bạn cái chức năng mở và đóng lệnh nhanh trên màn hình điện thoại để anh chị có thể là nhanh chóng thực hiện cái thao tác này.
Cái chức năng thứ ba đó là tăng và giảm vị thế một cách đơn giản và chính xác. Thì trong quá trình giao dịch phái sinh, nếu mà mình giao dịch nhiều hợp đồng thì có những thời điểm các anh chị và các bạn sẽ thấy là mình cần, ví dụ như mình muốn là ngay lập tức tăng cho mình cái kích thước giao dịch lên. Ví dụ như từ 2 hợp đồng mình có thể là muốn là giao dịch nhanh chóng mở cho mình thêm 2 hợp đồng nữa để mình có thể là kiếm lời nhiều hơn. Hoặc là đang sở hữu 10 hợp đồng thì mình muốn là thôi có gì đang lời nhiều quá, mình muốn chốt bớt 5 hợp đồng, ví dụ như 50% hoặc là 70%, thì mình muốn giữ lại cái phần nhỏ còn lại để mình theo một cái xu hướng nào đó để mình chốt lời sau. Thì đây là cái chức năng để hữu ích để mình thực hiện những cái hành động đó. Cái chức năng thứ tư đó là truy vấn tài sản nhanh chóng. Thì hiện tại ở trên các chatbot sẽ cung cấp cho bạn cái chức năng là truy vấn tài sản, là mình có thể là có thấy được tổng tài sản của mình hiện tại là như thế nào, lời lỗ của giao dịch hiện tại là như thế nào, số lượng vị thế mình đang nắm giữ là như thế nào. Thì với các thông số này thì các anh chị sẽ ngay lập tức có khả năng là thực hiện đưa ra những cái quyết định về hành động cho cái tài sản của mình một cách hiệu quả nhất. Cái chức năng thứ năm đó là hỗ trợ giao dịch tự động. Ví dụ như là khi mình giao dịch phái sinh, mình cảm giác là một cái hệ thống chiến lược nào nó đã hiệu quả rồi và mình cũng không có thời gian để mình thực hiện tay những cái thao tác đó, thì đây là một cái công cụ để hỗ trợ cho các anh chị có khả năng giao dịch đầy đủ theo cái chiến lược đó, nhưng mà mình vẫn không có tốn thời gian để mình theo dõi những cái hành động đó. Thì tại cái chatbot sẽ cung cấp cho các anh chị cái tiện ích này để mình có khả năng là hỗ trợ thiết lập là số lượng hợp đồng để bot có khả năng giao dịch theo cái chiến lược đó, rồi mình có thể là tùy chọn cái chiến lược để bot giao dịch theo. Ví dụ như mình có 3 cái chiến lược ở trên kia thì bạn hãy có quyền là chọn một trong 3 chiến lược đó tùy theo cái sở thích của mình. Và cái chức năng về chế độ auto đó là tại cái chatbot sẽ cung cấp cho anh chị là 3 cái option. Option thứ nhất là action, là có nghĩa là sau khi cái chiến lược có cái tín hiệu hành động là ngay lập tức bot sẽ kết nối vào tài khoản và thực hiện theo, không có yêu cầu hỏi lại các bạn về xác nhận lệnh. Còn cái chức năng thứ hai đó là cái chức năng notify, có nghĩa là khi mà hệ thống chiến lược có tín hiệu giao dịch thì bot sẽ thực hiện thao tác là hỏi lại để xác nhận cho bạn là bạn có muốn thực hiện cái hành động này hay không. Nếu mà anh chị chọn yes thì đương nhiên là bot sẽ thực hiện kết nối và giao dịch theo. Còn nếu anh chị mà không thực hiện là đương nhiên là cái tín hiệu đó mình sẽ bỏ qua, mình không muốn giao dịch theo cái hành động đó. Và cái chế độ cuối cùng đó là cái chế độ disable, là có nghĩa là mình sẽ tạm thời mình ở ngoài thị trường, mình không muốn thực hiện theo cái chiến lược đó. Và mình sẽ đi vào cái phần cuối của cái buổi chia sẻ hôm nay, đó là tên của 3 cái hệ thống chiến lược giao dịch phái sinh. Thì trước khi mình trở về cái phần cuối nêu cùng, nếu mà anh chị thấy hay thì vui lòng like và share cho các chatbot nhé. Và 3 cái chiến lược giao dịch phái sinh hiện tại có trên các chatbot đó là chiến lược giao dịch theo phút, thì mình đang viết tắt cái chữ QTRR. Chiến lược theo khung thời gian 5 phút, thì ở đây mình có viết tắt cái chữ DTFL. Rồi cái chiến lược cuối cùng đó là chiến lược giao dịch theo khung thời gian giờ. Thì mỗi cái chiến lược nó sẽ có cái ưu và nhược điểm khác nhau trên từng chiến lược, cũng như là số lượng giao dịch sẽ khác nhau. Cái nội dung kế tiếp của một cái video clip tiếp thì mình sẽ trình bày chi tiết cho các anh chị và các bạn về các cái thông số về hiệu quả, cũng như là những cái thông số về rủi ro ở trên từng chiến lược, để cho các anh chị có thể dễ dàng lựa chọn một cái chiến lược phù hợp cho mình trong quá trình giao dịch kiếm lời trên giao dịch phái sinh. Tới đây thì thời lượng của clip cũng khá dài thôi, hẹn các anh chị và các bạn ở clip tiếp theo chúng ta sẽ cùng chinh phục và cùng hiểu rõ về 3 cái chiến lược này nhé. Mình sẽ xin kết thúc cái buổi nói chuyện hôm nay, buổi chia sẻ hôm nay tại đây. Ở clip kế tiếp mình sẽ trình bày cho các anh chị và các bạn về chi tiết về độ hiệu quả, cũng như là những cái rủi ro trên từng cái chiến lược phía trên. Và ngoài ra thì mình sẽ thao tác demo cho các anh chị và các bạn các cái tiện ích ở trên bot sẽ như thế nào,
để mình có khả năng dễ dàng lựa chọn các cái chiến lược hiệu quả, cũng như là thực hiện các cái thao tác trên bot trong quá trình giao dịch phái sinh. Chào các anh chị và các bạn, hẹn gặp lại.